Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của GoAK. Trong video trước thì mình đã review khá là chi tiết cả con suite Faker Panda này rồi. Thì trong video này mình sẽ lắp full Faker Panda lên chiếc KBD67 Lite Round 2 này. Và chúng ta sẽ thử cùng sao test xem là khi mà lắp full cả bàn phím lên thì gõ nó có ngon hay không. Và trong video này thì mình sẽ sử dụng keycap Cherry Profile với suite Faker Panda. Bây giờ mình sẽ tháo lắp bàn phím này. Vậy là các bạn vừa nghe xong sao test của chiếc Faker Panda. Xin chia sẻ một chút cảm nhận cá nhân về con suite này. Đầu tiên thì mình thấy Steam con này nó hơi không được chắc chắn lắm, nó hơi rung lắc, các bạn có thể thấy đây. Nếu mà nhìn ở góc nhìn này thì các bạn sẽ thấy là khi mà lắp keycap vào thì nó khá là hơi lỏng lẻo một chút, cũng hơi lắc lắc. Ở một con phím, ở một con suite là tầm giá vừa vừa thì mình cũng không đòi hỏi gì cao, như thế cũng khá là ok. Nhưng mà ở cái cụm arrow ấy, cụm phím mũi tên ấy, thì bởi vì cái cụm đấy nó nằm tách biệt cho nên là mình cảm nhận cái độ chân stem nó không được khít bằng cái phần alpha và phần dãy số ở đây. Tắc tay của con này thì cũng bình thường, không gắt, và cảm nhận cá nhân của mình thì là đầu hành trình và khớp thì cái khớp này nó không được gắt, nó khá là tạm gọi là trung tính và nó hơi mềm, giống như là con Oreo ấy. Khi mà bấm ấy cảm giác chỉ là trượt qua một cái khớp thôi, trượt qua cái tắc tay thôi, chứ nó không quá rõ ràng. Và cảm giác của mình là hành trình nó gõ nó xuống hơi nhanh ấy. Bởi vì các bạn để ngón tay của mình khi mà gõ xuống, ấn một cái nó đã tọt xuống dưới rồi.
gõ hơi nhanh. Nếu mà bạn nào gõ lướt thì có thể là nó sẽ khá là ok, nó không gây chúng ta phải di chuyển cái hành trình quá nhiều, và gõ thì khả năng là gõ lướt sẽ ok. Âm thanh thì cũng ổn, cũng khá là chắc đấy, khá là chắc tiếng. Nói chung là con này là một con suite mình đánh giá là tạm ổn, và trong cái tầm tiền thì cũng ok, không xuất sắc nhưng mà cũng đáng để trải nghiệm. Video về sao test và đánh giá chiếc suite Faker Panda xin phép được kết thúc ở đây. Cảm ơn bạn đã xem video này. Mình là Gấu AK và xin hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.